Chào anh em, mừng anh em quay trở lại với kênh Red, nơi chúng mình review tất tần tật mọi thứ. Mới vừa đây, Power ra mắt và nhận được rất nhiều đánh giá khả quan của người dùng, cũng như là các trang game quốc tế. Trên diễn đàn Reddit, nhiều đánh giá khẳng định rằng Power là một tựa game sinh tồn rất đáng để trải nghiệm. Trên Steam, Power đạt được thành tựu ở trong mơ với hơn 1,2 triệu người chơi trong vòng 24 giờ gần nhất. Đây cũng là con số mà không phải tựa game nào cũng đủ sức để làm được. Điều này cho thấy tầm ảnh hưởng khi ăn theo bộ phim Pokemon huyền thoại là ghê gớm đến mức nào. Thế nhưng sau 6 ngày trải nghiệm và trải qua muôn vàn độ khó khác nhau, tôi thật sự phải thẳng thắn thừa nhận rằng Power sẽ hay nếu như bạn không phải là fan ruột lâu năm của Pokemon. Nếu ta còn yêu thích Pokemon, tốt nhất nên suy nghĩ thật kỹ trước khi chơi Power. Vì sao à? Hãy để Red nói cho nghe nha. Trước tiên hãy ủng hộ tụi mình bằng một like, sub và share cho kênh mau lớn nha. Giờ thì ta vào video luôn đi. Thật ra tôi đã hóng con game này khá lâu rồi, nhất là khi xem cả đống cái quảng cáo của nó trên Facebook, YouTube. Vì thế là tôi đã cho nó vào danh sách chờ và mua ngay lập tức khi nó mới ra mắt. Trước đó tôi cũng đã có một video tổng quan cho mọi người về con Power này rồi, nên là giờ tôi sẽ review kỹ hơn sau nhiều ngày cày cuốc con này nha. Đồ họa làm rất khá. Trong số các game sinh tồn mà tôi từng chơi, Power làm rất tốt trong việc tái dựng lại thế giới của Pokemon. Bản chất là đồ họa này không sống thực tế mà nó được tái tạo cho sinh động, nhẹ nhàng và có đôi chút dị biệt. Cá nhân tôi thấy khá là vừa mắt. Tuy môi trường và cây cối cũng chưa đủ sinh động lắm, bù lại hệ thống Pokemon trong game gọi là POW nên là mình sẽ gọi như thế này nha. Được làm rất là kỹ lưỡng, với gam màu rõ ràng cho từng hệ cũng như là các chi tiết về cảm xúc cũng được đầu tư rất tốt. Phần cử động của các nhân vật tôi sẽ chấm cho nó 8/10, vẫn có đôi chút gì đó khựng, không có mượt mà cho lắm. Còn tạo hình POW thì 9/10, rất là ổn. Cái tôi thấy ấn tượng là Power đã xây dựng một hệ thống kỹ năng cho POW rất là tốt, hiệu ứng đẹp mắt, phù hợp với thị hiếu của người chơi, nhất là các bạn trẻ 2K bây giờ. Ở điểm này tôi đánh giá khá cao. Dẫu thế, nhược điểm dễ nhận ra của Power chính là nó hơi rối mắt, nhất là những pha đánh boss bầu me với vô vàn hiệu ứng của các nguyên tố ập vào mặt. Có đôi lúc tình trạng này sẽ khiến cho FPS bị tụt xuống, từ đó kéo thêm việc nhân vật sẽ chết lúc nào mà mình không biết. Vì thế lời khuyên cho vấn đề này là các ông nên giảm bóng, giảm hiệu ứng đi một chút để đảm bảo khi đánh boss nó sẽ dễ dàng hơn nha. Cốt truyện không có gì cả. Thực tế ta không quá kỳ vọng quá nhiều về mặt cốt truyện của một tựa game sinh tồn, do đó tôi sẽ lướt qua phần này bởi con game này nó không có một cốt truyện đủ rõ ràng nào, mà lượng game thủ dừng lại để nghiên cứu cốt truyện game chắc cũng chỉ có vài cá thể nho nhỏ thôi, bởi thế là bỏ qua phần này nha. Hệ thống tính năng có sao chép của ARK. Nếu bạn đã từng chơi ARK cả trên bản PC lẫn mobile, bạn sẽ thấy Power có nhiều điểm sống đến bất ngờ. Đầu tiên không thể bỏ qua cơ chế lên level được cộng điểm cho các chỉ số nhân vật như là cân nặng, stamina, máu, tấn công. Thứ hai là hệ thống các công nghệ mới mở ra theo cấp độ, và bạn cũng sẽ có điểm số khi lên level để cộng vào cái này. Cái này thì rất giống với ARK. Thứ hai, nếu ARK dùng khủng long để hỗ trợ cho các công việc liên quan tới chặt gỗ, đào đá và bảo vệ nhà cửa, thì Power sẽ thay thế chúng bằng những chú POW. Thế nhưng ở mặt này tôi rất khen ngợi Power khi game đã xây dựng bám rất sát với anime Pokemon hay là dòng Digimon. Tức là các POW sẽ trở thành một phần không thể thiếu của con người, từ hỗ trợ về bếp lửa, trồng cây, cung cấp điện, tưới nước, bón phân, săn bắt hái lượm, đào khoáng vân vân và mãi may. Mỗi con POW sẽ có một hoặc là vài năng lực riêng, chứ không phải con nào cũng làm hết mọi công đoạn. Yếu tố này sẽ giúp cho game thủ đi săn nhiều POW hơn, đáp ứng đúng nhu cầu của gameplay sinh tồn và sưu tập POW giống như thế giới của Pokemon. Dĩ nhiên đây là một điều mới mẻ hơn so với thế giới ARK, bởi các con khủng long dù gì về tri thức vẫn chưa được thông minh và đa dụng như POW ở trong Power. Về cơ chế sinh tồn, Power cho phép bạn phát triển một cách thoải mái, miễn là cấp độ của bạn đủ và các nguyên liệu bạn săn lùng được phù hợp. Ở đây cấp độ là yếu tố quan trọng, bởi nó sẽ mở ra các công nghệ mới cũng như là cho phép bạn mạnh hơn để săn các POW cao cấp hơn. Cơ chế này cũng giống với ARK, gần như là y hệt. Tuy nhiên, nhà trong Power không thực sự được đầu tư cho lắm. Hay nói một cách khác là mình không thích cách mà Power tạo hình cho không gian nhà. Nó quá ít các chi tiết để mình có thể sáng tạo. Dù hệ thống nội thất trong game thật sự rất là đẹp, nhưng sau khi lên tới đời nhà đá thì mình vẫn không tìm được lối thoát nào cho một công trình sáng tạo hơn nữa. Một mặt là kiến trúc hạn chế, nhưng cái lớn nhất đó là cái nền nhà, thứ mà bạn có thể sáng tạo bất kỳ một phong cách nào ấy. Nó quá lớn và chiếm diện tích.
Thực chất các mặt phẳng trong Power không nhiều, vì bạn không thể làm một ngôi nhà ngon lành và sang chảnh với một nền móng to tổ bố như thế được. Hãy để ý các tựa game sinh tồn rất hot trước đây như ARK hay là Valheim chẳng hạn. Mỗi chi tiết đều vừa tăm, nhỏ, đủ để bạn có thể sáng tạo và tinh chỉnh phù hợp. Nó thúc đẩy cả sở thích của những người mê xây dựng, khoái kiến trúc, một cái rất lôi cuốn của các tựa game sinh tồn. Thế nhưng Power lại tạo ra cho nó sự thô thiển khá rõ, và mình không thích điều này một chút nào. Điểm trừ lớn về gameplay. Đây cũng là lúc mình lý giải cho câu chuyện vì sao ở trên mình nói nếu bạn là fan của Pokemon thì không nên chơi game này đâu. Bởi lẽ gameplay con này nó rất khó chịu. Bạn phải đi bắt Pal giống như trong phim, vẫn thu phục Pal để nó hỗ trợ chiến đấu, cũng như là có thể cưỡi Pal khi đi ở dưới mặt đất hay là bay trên trời. Thế nhưng thế giới Power đã làm một điều rất khó chấp nhận được, đó là cho phép người chơi có thể chế tạo súng ống hay thậm chí là cả một khẩu bazooka vào trong game. Điều này tạo nên một cái gì đó nó rất sai trái. Bởi nếu bạn đã từng xem Pokemon thì thế giới tươi đẹp trong bộ phim này hoàn toàn chỉ là các cuộc đấu giữa các Pokemon mà thôi, chứ không có bất kỳ một khẩu súng nào xuất hiện cả. Thành thử khi bạn chế ra một khẩu súng và đi xả đạn vào các Pal, những con Pokemon thật sự rất dễ thương và hiểu chuyện, thì game đó đã thật sự rất sai rồi. Sai ở đây không phải là cách nhà phát triển tạo ra Power, mà nó sai với những người yêu Pokemon thật sự. Bởi những hình ảnh này nó thực sự rất bạo lực và mất đi về mặt chiến đấu đẹp đẽ của các Pokemon. Bởi dù được đặt tên là Pal, nhưng ngoại hình chúng vẫn được sao chép tới 90-95% các Pokemon mà. Cái tiếp theo không biết các ông chơi Pokemon sẽ cảm nhận như thế nào, nhưng việc săn và giết tất cả Pal để lấy nguyên liệu nó tệ trong việc trải nghiệm và cảm giác của game thủ vô cùng lớn. Ở phim Pokemon nó ăn sâu vào trong tiềm thức của chúng ta các cuộc đấu đá của Pokemon, và không có con Pokemon nào bị chết cả. Chúng chỉ đơn giản là mất khả năng chiến đấu và hồi phục lại trong các Pokemon mà thôi. Đối với các Pokemon hoang dã có thể chúng sẽ chết, nhưng chết trước tay kẻ xấu và thật sự độc ác. Thế nhưng trong thế giới Power, gần như buộc người chơi phải săn và giết Pal để có thể thu thập nguyên liệu. Nhưng mà phải giết rất nhiều thì mới đủ nguyên liệu cần thiết cơ. Bạn vẫn có thể thu thập nguyên liệu của chúng bằng cách ném packs và thu phục, nhưng số lượng sẽ rất có hạn và kho packs thì sẽ đầy vào một khoảng thời điểm nào đó. Vì thế cách tốt nhất vẫn nên là giết Pal. Thậm chí các Pal khi bị chết thì không biến mất đi, mà cái xác của nó còn nằm ở đó một lúc khá lâu. Vì thế hình ảnh có rất nhiều xác Pal nằm la liệt khi bạn đi săn thật sự là một cái gì đó khó chấp nhận với các fan của Pokemon. Có thể đó chỉ là cảm xúc của Red mà thôi, bởi thành công của con game này cho tới thời điểm hiện tại đang minh chứng cho thấy người chơi đã bỏ qua được những cái nhược điểm kia để tập trung hơn vào ưu điểm. Dẫu vậy, nếu nhà phát triển Power có thể tiết chế lại các hình ảnh đó, chẳng hạn như để các Pal biến mất khi hết máu, thì nó sẽ thật sự khả thi và dễ chịu hơn rất nhiều. Bởi bạn sẽ không cảm thấy áy náy khi chủ động tấn công vào các con vật hoàn toàn không có những ý định phản kháng, cũng như biết chắc rằng là nó sẽ phục hồi ở một nơi nào đó. Ý kiến này hy vọng sẽ tới được với đội ngũ của Power. Cảm ơn tất cả đã đồng hành với video này của Red. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong video lần sau. Bye bye!